Xin chào tất cả anh em đã quay trở lại với tin tức sân cỏ. Brighton của mùa giải này có thể xem là một trong những đội bóng đáng xem nhất Premier League. Họ nổi tiếng với lối chơi tấn công đầy máu lửa, nhưng song song với đó, hàng phòng ngự cũng tồn tại không ít lỗ hổng và kiến trúc sư trưởng cho tất cả những điều này chính là tân huấn luyện viên của đội, Fabian Haller. Vị chiến lược gia thế hệ mới, chỉ mới 32 tuổi này, đã thành công áp dụng một số lối chơi chiến thuật táo bạo bậc nhất tại ngoại hạng Anh và đã thu được những kết quả ấn tượng trong video ngày hôm nay. Chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu mổ xẻ ba miếng đánh chiến thuật then chốt mà Haller đã mang đến cho Brighton. Chính những chiến thuật này đã biến Brighton trở thành một trong những đội bóng đáng gờm nhất Premier League. Sau hơn một thập kỷ phát triển, chiến thuật pressing tầm cao ngày càng trở nên tinh vi và phức tạp. Điều này buộc các đội bóng chú trọng triển khai tấn công từ tuyến dưới như Brighton phải tìm ra những cách thức đưa bóng lên phía trước một cách sáng tạo hơn. Mục tiêu chính trong giai đoạn tổ chức tấn công là đưa bóng từ khu vực phòng ngự lên khu vực tấn công một cách nhanh nhất có thể. Để đạt được điều này, Haller đã áp dụng một cấu trúc đội hình 2-3-5 độc đáo trong hệ thống này, hai trung vệ cùng với thủ môn tạo thành tuyến sau cùng. Trong khi đó, hai hậu vệ cánh sẽ bó vào trong, hợp với một trong hai tiền vệ phòng ngự để tạo thành tuyến phòng thủ thứ hai. Cách sử dụng hậu vệ cánh đầy sáng tạo này đã giải phóng cho tiền vệ phòng ngự còn lại, cho phép anh ta dâng cao, từ đó tạo ra lợi thế quân số trên hàng công. Ví dụ trong tình huống tổ chức tấn công này, Brighton triển khai đội hình 2-3-5. Hãy chú ý vị trí của James Milner, anh ta đứng rất gần với João Pedro. Khi Welbeck lùi về tham gia tổ chức, Milner cũng nhanh chóng dâng lên tham gia tấn công, tạo ra lợi thế 5 đấu 4 trên hàng công. Milner không chỉ cung cấp thêm một lựa chọn chuyền bóng, mà còn có thể di chuyển xâm nhập phía sau hàng thủ đối phương, tạo ra cơ hội ghi bàn rõ rệt trong một bối cảnh khác. Ari đứng gần với các tiền vệ tấn công. Ngay khi nhận bóng, Brighton ngay lập tức tạo ra thế 5 đấu 4 trên hàng công, cho phép đội có nhiều phương án chuyền bóng và làm phong phú thêm các mảng miếng tấn công. Điểm mấu chốt của chiến thuật này là luôn có một cầu thủ ở trạng thái không bị ai kèm, nhờ đó có đủ thời gian và không gian để sáng tạo cơ hội. Điều này giải thích tại sao Brighton là đội bóng có số lần tịnh tiến bóng nhiều thứ 3 tại Premier League. Sức hấp dẫn của hệ thống này nằm ở tính hiệu quả của nó. Thông qua những pha phối hợp tam giác ngắn, bóng được đưa từ sân nhà đến 1/3 sân đối phương một cách nhanh chóng. Nhưng đó mới chỉ là một phần trong toàn bộ chiến thuật của Haller. Một phần quan trọng hơn là làm thế nào để tạo ra những cơ hội dứt điểm thực sự nguy hiểm. Điều này đến từ miếng đánh thứ hai của Haller. Mùa này, Brighton đã tạo ra 91 cơ hội ghi bàn, xếp trong top 4 của giải đấu. Nguyên nhân nằm ở những khu vực cụ thể trên sân. Nếu bạn quan sát kỹ tất cả các bàn thắng của Brighton mùa này, bạn sẽ thấy phần lớn chúng xuất phát từ những khu vực trọng yếu này. Ví dụ như bàn thắng quyết định trong trận gặp Man United hay bàn mở tỷ số trước Tottenham. Vậy tại sao lại phải tập trung khai thác những khu vực này trên sân? Một lý do cốt lõi là khi phòng ngự, các khu vực hành lang cánh thường dễ bị bỏ qua. Hầu hết các đội bóng đều ưu tiên bảo vệ khu vực trung lộ ngay trước khung thành, hay còn gọi là khu vực 14, vì đây là nơi tạo ra nhiều mối đe dọa tấn công nhất. Do đó, khi đối mặt với áp lực phòng ngự, họ có xu hướng co cụm vào trong, bố trí rất nhiều cầu thủ ở trung lộ để ngăn chặn các cú sút trực diện. Kết quả là hai bên cánh của sân trở nên tương đối trống trải, hệ thống phòng ngự ở đây mỏng hơn và dễ bị đối thủ khai thác hơn. Và đây chính là điểm mà Brighton làm rất tốt. Thay vì cố đấm ăn xôi ở trung lộ vốn đã chật chội, họ khôn ngoan chuyển hướng tấn công sang các khu vực hành lang cánh này. Thông qua việc các hậu vệ biên thường xuyên dâng cao chồng cánh, các tiền đạo cánh cắt vào trong cùng sự hỗ trợ của hàng tiền vệ, Brighton có thể kéo giãn hàng phòng ngự đối phương theo chiều ngang một cách hiệu quả, từ đó tạo ra không gian tấn công ở phía đối diện. Lối chơi này thực sự rất hiệu quả, nhưng vẫn tồn tại rủi ro nhất định. Đội hình tấn công 2-3-5 tuy tạo ra lợi thế quân số ở khu vực tấn công, nhưng đồng thời cũng khiến hàng phòng ngự của Brighton lộ ra những khoảng trống mênh mông phía sau. Nếu để mất bóng trong giai đoạn tổ chức, Brighton rất có thể sẽ phải đối mặt với nguy cơ bị phản công nhanh và có thể dẫn đến bàn thua thực tế. Trong năm mùa giải Premier League gần nhất, 32% số bàn thua của đội đến từ các pha phản công nhanh của đối thủ. Các đội bóng hàng đầu như Man City, Arsenal hay Liverpool đều rất giỏi trong việc tận dụng những cơ hội này. Vậy nếu Haller vẫn kiên trì với lối chơi táo bạo này, ông sẽ làm thế nào để tránh khỏi những tình huống nguy hiểm đó? Điều này dẫn chúng ta đến chiến thuật thứ 3 của ông, tự động hóa chiến thuật. Nói một cách đơn giản, tự động hóa chiến thuật nghĩa là trong trận đấu, khi một sự kiện cụ thể xảy ra, các cầu thủ sẽ thực hiện một loạt các hành động đã được lập trình sẵn. Phương pháp này nâng cao hiệu quả của cả đội, cho phép các cầu thủ phản ứng một cách nhanh chóng mà không cần phải suy nghĩ tìm giải pháp mới mỗi khi tình huống tương tự xuất hiện. Ví dụ, mỗi khi Brighton đối mặt với việc pressing cường độ cao của đối thủ, họ sẽ dựa vào sự phối hợp nhuần nhuyễn của các nhóm 3 người để thoát khỏi vòng vây. Trong tình huống trận đấu này, khi Brighton đối mặt với 5 cầu thủ pressing tầm cao của Man United và cố gắng tấn công biên, các đường chuyền đến hai tiền vệ phòng ngự đã bị chặn lại. Để đối phó, Brighton đã đưa vào một cầu thủ thứ 3 để tạo kết nối với hậu vệ biên. Một ví dụ khác, Brighton đối đầu với 6 cầu thủ pressing tầm cao của Arsenal. Đội vẫn muốn tấn công qua biên, nhưng Venkman đã bị Martinez cắt đứt đường chuyền. Vì vậy, Brighton đưa vào cầu thủ thứ 3 là Hinsel để hoàn thành kết nối với Venkman. Vậy các bạn kỳ vọng gì vào lối chơi của Brighton ở mùa giải tới? Hãy để lại bình luận và cùng thảo luận nhé! Cảm ơn các bạn đã theo dõi, đừng quên nhấn like, share và subscribe kênh để không bỏ lỡ những video phân tích chuyên sâu tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!